Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Trong video clip ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng quay trở lại với series review account for Warpath. Và video ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng mổ xẻ một cái tài khoản có tên là Wukong đến từ S52. Đây là một trong số những tài khoản đã đóng góp khá là nhiều các highlight cho channel của tôi. Và chúng ta sẽ cùng xem nó có điều gì đặc biệt và chúng ta có thể học tập được gì từ tài khoản này nhé. Trước tiên là về profile này, các bạn có thể nhìn rõ hơn. Anh chàng này đang có cấp độ phòng trưng bày là level 22, tổng mức lực chiến là 365M ở máy chủ 52. Và theo thông tin chia sẻ của chủ tài khoản thì anh ta chơi đầu tiên ở máy chủ 37, sau đó mới nhảy đến máy chủ 52 trong thời gian gần đây thôi. Tổng thời gian anh ta đang chơi trong trò chơi game này là 1011 ngày với mức điểm VIP là 16. Một cái con số cũng khá là khiêm tốn nha. Điểm tiêu diệt của anh ta đang là 1.97M. Và với những thông số như thế này, chúng ta sẽ xem bảng xếp hạng ở trong máy chủ 52 này anh ta đang có những cái gì. Với mức lực chiến như vậy, anh ta đang đứng ở thứ hạng là 184. Và điểm tiêu diệt đang đứng ở thứ hạng 130. Và điểm chiến đấu đang đứng ở thứ hạng 103 của cái máy chủ S52. Còn đối với bản đồ Cairo, chúng ta sẽ có cái bảng xếp hạng là điểm đóng góp của chỉ huy trong liên minh. Anh ta đã đóng góp được 1,6M điểm đóng góp dành cho chỉ huy và điểm cỗ máy chiến đấu là hơn 40M. Rồi, hãy xem qua một vài cái phần chiến báo đã được cung cấp cho mình trong một số cái video highlight mà các bạn đã xem. Chúng ta sẽ xem qua một lượt các cái chiến báo này trước khi mà đi sâu hơn vào phần đội hình, những thứ mà anh ta nghiên cứu và những thứ anh ta xây dựng. Đồng thời là sẽ mổ xẻ những thứ mà anh ta tâm đắc cũng như là những sai lầm tuổi trẻ mà anh ta đã từng trải qua phải phá và trả giá đắt, để từ đó chúng ta có những bài học kinh nghiệm dành cho riêng mình. Rồi, đây là những chiến báo gần nhất mới cách đây có 5 tiếng đồng hồ trước thôi, là những chiến báo mà sở hữu được lượng điểm tiêu diệt khá lớn. Và đây dường như là cái niềm mơ ước của khá là nhiều game thủ khi mà tham gia chơi vào trong trò chơi game này, có phải không? Để sở hữu được một chiến báo đẹp như thế này thì chúng ta sẽ cần phải có một quãng thời gian xây dựng đội hình. Và chúng ta sẽ xem đội hình của anh chàng này có điều gì đặc biệt. Và bản thân mình chơi game thì rất hiếm khi xuất hiện được những cái chiến báo có chỉ số tiêu diệt đẹp như thế này. Và có lẽ là nhiều người sẽ cho rằng là chơi theo thế hệ phòng thủ thì sẽ được nhiều điểm tiêu diệt, nhưng mà cũng tùy vào lối xây dựng đội hình của các bạn thôi. Nếu như các bạn mà xây dựng nó không đúng thì thậm chí điểm tiêu diệt nó cũng không cao. Hoặc là đối thủ mà các bạn tham gia vào trong cái mặt trận chiến đấu của các bạn, nó cũng phụ thuộc vào đối thủ nữa. Nhưng dường như anh ta vẫn đang có những cái chiến báo giữ lại điểm tiêu diệt khá là tốt. Ví dụ như là có những chiến báo lên đến 7.000 điểm tiêu diệt lính như thế này. Đây là một trong số những cái chiến báo mình khá là ấn tượng. Ok, đấy. Thì mục tiêu của mỗi người chơi trong trò chơi game này là làm thế nào để giảm thiểu cái mức thiệt hại của mình và gây ra tối đa mức thiệt hại cho đối phương mà. Và tùy vào lối chơi của từng người, chúng ta hãy cố gắng đạt được cái điều đó. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng xem trong tài khoản này có điều gì đặc biệt để khiến cho anh chàng này có thể sở hữu được nhiều cái điểm, nhiều cái chiến báo đẹp như thế này. Rồi, trước tiên là hãy xem về phần cây công nghệ trước đi. Anh ta đang có 3 cái cây công nghệ đã được tối đa hóa. Và hiện tại mình thấy anh ta đang tập trung nâng cấp vào cây tác chiến nâng cao. Trong đó là tập trung nâng cấp vào cái nhánh xe tăng. Nhánh pháo binh của anh ta thì đã hoàn thiện đầy đủ cả rồi. Máy bay và bộ binh thì chưa có gì. Còn cây chiến tranh hiện đại thì anh ta cũng đã hoàn thiện xong nhánh pháo binh của mình. Còn lại thì máy bay, xe tăng và bộ binh cũng chưa có nhiều điểm nghiên cứu nào lắm. Còn anh ta cũng đã có thêm một chút nghiên cứu về cây phòng thủ thành phố nâng cao. Khả năng là những cái điểm phòng thủ thành phố nâng cao này đã khiến cho cái căn cứ của anh ta có thể cứng hơn, đồng thời gây ra được nhiều lượng sát thương hơn cho kẻ địch. Rất tiếc là còn 3 cái điểm này chưa được mở khóa, bởi vì là chúng ta sẽ cần phải tốn cái xu thành phố này cực kỳ nhiều.
Rồi chúng ta sẽ xem về phần tường thành của người chơi này như thế nào. Hiện tại là anh ta đang tham gia ở cấp độ vàng 2, cho nên là toàn bộ tường thành kiên cố đã được giảm xuống mức level là 110. Và chúng ta sẽ xem phần hiệu ứng đến từ các cái bộ ngoại trang của căn cứ. Anh ta đang có những cái bộ ngoại trang như thế này. Tổng lượng hiệu ứng có lợi được cộng thêm cho tài khoản này rất là khiêm tốn, khá là khiêm tốn. Tuy nhiên là ở đây có một cái chia sẻ của chủ tài khoản, đó là anh ta nhiều khi không giữ được cái đầu khá lạnh, cho nên việc tham gia mua sắm những vật phẩm để tham gia phòng trưng bày là có một chút sai lầm. Là đôi khi anh ta cứ mỗi một tháng anh ta lại tiêu khoảng 35 đến 40 vé vào trong phòng trưng bày, và cuối cùng anh ta không nhận được bất cứ một cái ngoại trang nào cả. Có những thời điểm anh ta cảm thấy là hơi nóng, nhưng anh ta đã cào mắc binh và lấy được một trong số những cái phần da của căn cứ như thế này. Đấy, thì nên là mình đã có cái video clip để giúp cho những người chơi mà chúng ta tiêu phí ít mà có cơ hội sở hữu được cái phần da của căn cứ, tỷ lệ sở hữu da căn cứ cao, thì các bạn có thể xem lại video clip đó nhé. Chứ đừng như anh chàng này, chúng ta mỗi tháng chúng ta lại bỏ ra khoảng hơn 700.000 Việt Nam đồng để không nhận lại được bất cứ cái da nào, thì nghe cũng khá là buồn đấy nhá. Ok, cho nên là anh ta không tìm được cái da của căn cứ của pháo dành cho pháo binh, cho nên anh ta đã phải mua cái phần sơn lại màu của cái phần sơn này trong cái phần bảo tàng. khá là đáng tiếc nhỉ. Rồi chúng ta sẽ cùng xem các cái hiệu ứng có lợi mà cộng thêm cho đơn vị của anh chàng này ở trong phần tổng quan, để các bạn có thể so sánh với chính cái tài khoản của mình đang chơi với hơn 1.000 ngày chơi game. Và theo chia sẻ của chủ nhân tài khoản này thì anh ta đã đầu tư cỡ khoảng độ hơn 50 triệu Việt Nam đồng rồi. Tức là tháng nào anh ta cũng mua những cái gói hội kín như vậy. Và có những tháng thì anh ta sẽ mua gói để tham gia vào sự kiện phòng trưng bày huyền thoại. Rồi có những đợt anh ta đã phải rất là cay cú khi mà cố gắng là thức tỉnh được anh chàng thần kiếm quốc gia. Đây là một trong số những sĩ quan mà khá là nhiều người chơi ở thế hệ đầu tiên như mình, như bạn này chơi, đó là chọn thần kiếm quốc gia là sĩ quan của pháo binh, làm sĩ quan khởi đầu cho cái quầy rượu. Cho nên là bắt buộc là phải thức tỉnh xong cái sĩ quan này, chứ bỏ thì tội, mà cứ đeo vá mãi, cho nên là đến tận bây giờ các bạn mới thấy là hơn 1.000 ngày chơi game anh ta mới có được sĩ quan của quầy rượu đầu tiên được ở dạng thức tỉnh. Còn các sĩ quan khác các bạn có thể nhìn thấy danh sách những sĩ quan dành cho các đơn vị mặt đất ở đây. Và hiện tại thì anh ta đang đầu tư vào sĩ quan nữ thần tự do, cho nên đó là lý do vì sao mà cái bộ kỹ năng của cô nàng này mới chỉ dừng lại ở như thế này thôi. Còn đây là sĩ quan dành cho các đơn vị không quân, và đây là hải quân. Có những sai lầm đó là liên quan đến việc mua các cái thẻ xe này, mua thẻ đen để mở ra các cái xe dành để ghép các đơn vị lên. Thì theo chủ tài khoản chia sẻ là anh ta đã đầu tư khá là nhiều tiền để để đi tìm kiếm các phôi này. Đó là lý do mà vì sao chúng ta nhìn thấy ở cấp độ 9, ở cấp độ vàng 2 mà anh ta đang có những cái đơn vị lục quân, đơn vị mặt đất có nhiều phôi như thế này. Cái sai lầm tiếp theo đó là liên quan đến sĩ quan của quầy rượu. Tại sao anh ta lại chỉ có một cái sĩ quan của quầy rượu, đó là thần kiếm quốc gia và nữ thần tự do mới chỉ như thế này thôi? Đó là trong những giai đoạn đầu tiên mà khi xuất hiện các cái quầy bar này thì anh ta đã đầu tư, theo như chia sẻ của chủ tài khoản, anh ta đã đầu tư khoảng 400 cái xu bia này, 400 cái xu bia chỉ để đi tìm kiếm những cái bức tượng này thôi. Anh ta có chia sẻ là trong giai đoạn đầu thì anh ta cũng không có tìm hiểu nhiều về trò chơi game. Thế nên thành ra là cứ thấy mở khóa được nhiều như thế này là anh ta cứ sử dụng toàn bộ xu bia đang có để mở hết tất cả những cái thứ ở trong này, chứ cũng không dùng nó vào việc là đổi sang xu của quầy rượu và tìm kiếm sĩ quan của quầy rượu. Đó là lý do vì sao mà đến thời điểm hiện tại anh ta mới chỉ có một lượng tượng vàng của các sĩ quan quầy rượu ít ỏi là như vậy. Rồi, cái sai lầm tiếp theo mà anh ta phải trả giá đó là gì? Trong giai đoạn đầu tiên trong những giai đoạn đầu của trò chơi, khi anh ta đang còn chơi ở máy chủ 37 thì anh ta đã đầu tư khá là nhiều tài nguyên tăng tốc
và rất nhiều vật phẩm để đầu tư vào việc chạy đua vũ trang và lọt vào các cái top để nhận được các phần thưởng này. Thì anh ta chia sẻ là trong những giai đoạn đầu anh ta cũng còn không biết là vòng đua nào là vòng đua cho các tượng vàng, thay vì là chỉ có vàng không như thế này. Điều đó khiến cho là tuần nào anh ta cũng đua cả, cứ thấy có cái gì là đua cái đó. Thậm chí anh ta chia sẻ là có những thời điểm anh ta còn không biết là phải làm lãnh thổ pháp lý như thế nào. Có những thời điểm là diễn ra cái ngày mà thứ 5 này là ngày mở thẻ, thì chưa đến những ngày mở thẻ để tìm kiếm quân đội này là anh ta cũng đã mở luôn rồi. Cái tài khoản của anh chàng này ban đầu tiên là khá là thọt, và sau khoảng độ hơn 1 năm khắc phục lại cái vấn đề đó thì anh ta đã cảm thấy là khá là tâm đắc đối với tài khoản này. Chứ còn trước đây hơn 2 năm trước là anh ta vừa chơi vừa trải nghiệm và tự cảm nhận. Thế thành ra là tự bơi, mà một khi tự bơi chứ cũng không có theo hướng dẫn gì cả, thế nên là tài khoản của anh ta khá là đuối. Rồi, quay trở lại vấn đề là setup về đội hình, chúng ta sẽ cùng xem đội hình của anh chàng này có điều gì đặc biệt. Đội hình hiện tại dành cho cấp độ vàng 2 anh ta đang triển khai chính là cái đội hình này. Anh ta đang chơi một đội hình gồm có 5 đơn vị pháo binh và một đơn vị xe tăng hạng siêu nặng. Thì trong đó đang có 2 đơn vị pháo của Liên minh Tự do và một đơn vị pháo của Đảng Trật tự. Thì đơn vị pháo này anh ta chia sẻ là mới xây dựng được cách đây cỡ hơn 1 tháng thôi, bởi vì anh ta mới đổi từ đơn vị giạt phóng tên lửa sang đơn vị pháo. Trước tiên là pháo thứ nhất thì anh ta đang sử dụng cặp sĩ quan là bạch kim cộng với anh chàng thần kiếm quốc gia đang học những kỹ năng như thế này. Mình sẽ kích lần lượt vào từng kỹ năng một để các bạn có thể nhìn rõ hơn. Còn nếu như các bạn cần thì có thể chụp lại màn hình này để chúng ta có thể tự học theo cái việc setup các kỹ năng. Và từ việc học theo này, sau đó các bạn áp dụng vào trong chiến trường của chính mình. Và sau mỗi lần phòng thủ thành phố, trong mỗi lần phòng thủ các pha tấn công của kẻ thù, thì các bạn có thể rút ra các cái kinh nghiệm, các cái trải nghiệm của bản thân và từ đó điều chỉnh làm sao phù hợp với cái tài khoản của các bạn. Ở đây có một cái điểm hơi lạ, nhiều người sẽ thắc mắc là tại sao không nâng cấp sĩ quan là ông chú nếu như mà chơi chuyên về lối chơi về phòng thủ. Chủ tài khoản có chia sẻ là cái việc triển khai ông chú này vào trong đội hình nó sẽ khiến cho đơn vị pháo binh của anh ta bị mất đi một sĩ quan có thể gây ra lượng sát thương, mà việc hụt sát thương gây ra cho kẻ địch nó cũng sẽ phần nào nó cũng sẽ khiến cho cái quá trình phòng thủ thành phố bị chậm lại, bị kém hiệu quả hơn. Đấy là những chia sẻ của anh chàng này. Cho nên là bản thân anh chàng này chỉ học những kỹ năng mà tăng khả năng kháng sát thương cho căn cứ. Ví dụ như là 2 kỹ năng này của anh chàng Hoàng Kim Thần Ưng và ông chú Ivankov như thế này thôi. Đó. Thì đây cũng là một trong số những cái hướng để các bạn có thể tự mình chiêm nghiệm xem là cái việc đi theo những cái hướng như thế này thì liệu nó có hiệu quả so với cái tài khoản các bạn đang được triển khai hay không. Rồi, thì trên đây là một vài cái thông tin chia sẻ về cái tài khoản này để các bạn có thể tự mình đánh giá và so sánh. Với những thông tin như vậy thì các bạn suy nghĩ như thế nào về cái tài khoản này, thì các bạn có thể so sánh với tài khoản của chính mình để đưa ra những cái phần thảo luận một cách nó khách quan để chúng ta có thể hoàn thiện được các lối chơi khác nhau. Ok. Rồi, nếu như các bạn thấy series review account for Warpath này hay thì xin hãy để lại một phần bình luận, một vài cái bình luận để chúng ta cùng nhau thảo luận thêm, mở rộng thêm, và hãy chia sẻ nó đến bạn bè của các bạn nhé. Cuối video clip thì có lẽ là một lời chào và một lời cảm ơn đến bạn Wukong đến từ S52 đã cho mình mượn cái tài khoản này để đem đến cho các bạn thêm một cái lối chơi nữa, đó là lối chơi về phòng thủ tuyệt đối. Và dĩ nhiên sau này anh ta xây dựng được đơn vị xe tăng hạng siêu nặng và nghiên cứu đầy đủ thì anh ta cũng có thể thể hiện lối chơi là B2B được. Rồi, đấy là về phần tương lai, thì có lẽ là hẹn gặp lại các bạn ở trong thời gian tới, để khi mà anh chàng này hoàn thiện được các cái đơn vị xe tăng của anh ta nữa thì chúng ta sẽ cùng quay trở lại nhé. Có lẽ là cuối cùng là xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Và chúc các bạn một năm mới an khang thịnh vượng và chúng ta có nhiều chiến trường, nhiều chiến báo thật hấp dẫn giống như tài khoản này nhé. Goodbye, see you again.